Đáp ca Thánh Vịnh 144, Chủ nhật 25 thường niên năm A. Chúa ở gần, Chúa luôn ở gần, những ai cứ có ngài. Hằng ngày con sẽ chúc tụng Chúa, và con xin ca ngợi danh ngài tới muôn muôn đời. Chúa vĩ đại và đất thắng ngợi khen, Chúa cao vời nào ai đo lường được. Chúa ở gần, Chúa luôn ở gần, những ai cứ có ngài. Hallelujah, hallelujah.